của chị em thấy nó khá là nhiều và nó khá là nặng. Lúc nào ở nhà chị cũng phải quấn lên, chị phải túm lại chị quấn lên hết, tại vì nó rất là khó để chăm con á. Nếu mà không tạo kiệu thì nó rất là chán á. Bây giờ em phải làm cho chị một kiệu nào mà cứ như là bung tóc ra cái là tóc đẹp luôn vậy đó. Nó phồng luôn đúng không? Đúng rồi. Dễ, được, để em thử. Không gì em? Cái dáng volume layer. Chị thấy cái dáng nó rất là đẹp, nhưng mà có một điều thắc mắc là nó có khó chăm hay không? Không, dễ lắm. Sấy nó cũng dễ cơ chị Ánh. Vậy hả? Vâng, cái mà em sẽ hay lưu ý với mọi người ấy chị Ánh, là cắt volume layer ấy, bởi vì là cắt mình sẽ cắt theo phân khu. Bởi vì là từng phân khu một thì nó sẽ có những cái nhiệm vụ riêng. Là cái này là để làm phồng. Cái dài hơn là nó sẽ để tạo độ nặng, tạo cái khung. Rồi, nói chung là đây là volume kiểu mới gì? Trend của năm 2026 năm nay gì? Đúng rồi. Chúng ta tóc vào trend được bao lâu nhỉ? 2 năm. 2 năm. Vâng. Từ khi là tóc còn ngang vai nè, bây giờ là tóc nó dài về rồi. Đúng rồi. Từ khi mà chưa có em bé, đến khi có em bé rồi bây giờ đẻ luôn rồi. Đấy. Đúng thôi.